Hi, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Vua Trò Chơi và tôi là Deralam. Đây là cái sáng như hôm nay, và sáng nay thì chúng ta sẽ tiếp tục với game Sherlock Holmes Chapter One để tới vụ án đang dang dở. Kỳ án những nàng thơ từ phương xa. Rồi, để thay lại bộ đồ, cái nào còn bận bộ đồ công nhân này. Này cũng đẹp. Rồi bây giờ có hai cái thứ để mình cần phải đi tìm hiểu. Đó là cái hình xăm của cái đột nhập trại, cái hình xăm ở trên đầu hay trên cổ ông ấy. Người đàn ông chết ở bên trong trại tị nạn có một hình xăm đặc biệt trên cổ, hai đường chảy ngang chồng lên với nhau với một dấu chấm ở trên cùng. Người đàn ông này không đến đây một cách tình cờ, hắn là một sợi dây rất quan trọng trong vụ án này, và hình xăm có thể giúp tôi phá án. Thanh tra Tusbury tại trại tị nạn nói rằng là những người này liên quan đến Niccolo Bernadotti đều có hình xăm như thế này. Bernadotti là một doanh nhân địa phương đến từ Scaladio, được đồn đại là điều hành một đường dây buôn lậu cái thuộc địa vào trên đất liền. Thì có lẽ là tôi sẽ phải ra sở cảnh sát hoặc là tòa thị chính để tìm hiểu sơ bộ về cái con người này. Và thứ hai đó là cái bản phác thảo của kẻ lạm dụng. Thì mình có là tại nơi ở của Mercurio. Tôi tìm thấy bức ảnh chụp hành động đồi bại của một người đàn ông bại hoại với một người phụ nữ trẻ. John đã phát tạo kẻ lạm dụng để chúng tôi tham khảo, miêu tả hắn trong bộ đồ màu đỏ có đuôi quỷ. Nelia chỉ ra một huy hiệu hình chữ thập kỳ dị mà cô nhìn thấy trên ngực của kẻ làm nhục mình. Những huy hiệu như thế này thường được trao cho các quan chức cao cấp của Anh. Không có nhiều người trong số họ đến thăm Codona, chứ đừng nói chi để là làm việc trên đảo. Ok. Sổ tay điều tra. Gì mới không? Đây, tôi đang ở tòa thị chính đây. Mình vô mình search thôi. Room bên này. Đối tượng nó sẽ là một cán bộ viên chức giai đoạn thuộc Anh. Tổ đăng ký, nghề nghiệp, tìm kiếm. Đấy là mình sẽ tìm ra được ông tay Niccolo Bernadotti trước năm 1873, trụ sở chính phía đông nam Scaladio Antadro gần với giao lộ Ronan Rose. Công ty trách nhiệm hữu hạn Bernadotti vận chuyển hàng hóa giữa các thuộc địa của Anh ở châu Phi và một phần của Vương quốc Anh, bao gồm cả Codone. Các sản phẩm nhập khẩu bao gồm thực phẩm, rượu, chè, cà phê, đồ dùng hàng ngày v.v. Người sáng lập của công ty là ông Niccolo Bernadotti, sinh ra Sicilia, Ý. Ông Bernadotti chuyển đến London với tư cách là một doanh nhân ở tuổi 39 cuối năm đó.
Ông chuyển cơ sở hoạt động của mình đến Corona. Theo những gì ông ta nói thì để gần hơn với các thuộc địa mà ông ta kinh doanh. Kể từ khi Bernadotti đến Corona vào năm 1873, ông đã trở thành một người bảo trợ nghệ thuật đáng chú ý và là một nhà đầu tư lớn cho các phúc lợi xã hội ở Corona. Trong số những đóng góp mới nhất của mình thì ông ta vừa chi tiền mua thiết bị mới cho đồn cảnh sát và hỗ trợ thống đốc đưa một chiếc khinh khí cầu có tên là LİCH Berlin từ Đức sang. What a lovely man this Bernadotti is, eh, Sherry? Can't wait until we get to meet him. Rồi còn một người tiếp theo thì tôi sẽ phải hỏi ai đây? Im với lại đã. Thử vô hỏi ông này kìa. Ông có biết gì về thanh niên này không? Mà hình như là ổng luôn hay sao á? If you're here on matters of signing up for military service, come back tomorrow. Our department needs to straighten out some business. Quan sát. Hình như là lão này luôn chứ còn gì nữa. Không có thời gian để cạo râu. Ok. Mắt đỏ. Đêm qua không ngủ làm gì lò mò suốt đêm qua. Huy hiệu cảnh sát này. Huân chương bát. Thần cũ không bao giờ gỡ ra luôn. Ủa thế phải coi giặt đồ nữa chứ. Giặt đồ thì cũng phải gỡ ra chứ. Quần áo nhau nhỉ. Ở lại làm việc muộn. Làm việc suốt đêm qua trong xưởng. Ui cái gì tay bị gì vậy? Vết đỏ mà là rượu á. Thay vì làm việc, người đàn ông này thà chìm đắm trong sa đọa và rượu chè. Tôi nghĩ là cái này đúng hơn. Hoặc là dòng dưới. Một đặc phái viên đang ăn năn hối cải. Quần áo của ông ấy nhăn nhúm là hầu như không thèm cạo râu, đôi mắt đỏ cho thấy ông ta bị mất ngủ hoặc đang vô cùng lo lắng. Đó là cái dưới. Why are you staring at me like I'm a Madame Tussauds figure? Didn't you hear what I just said? You blame yourself for what you did. Won't be any good unless you confess to me, so I'll try to be polite. What sort of did are we talking about? Are you from the press? I'm here because of Naylor. Who? You don't remember her name. Lad, if you won't tell me where you came, I'll call for someone here to sort you out, if you get my meaning. Cho xem ảnh. Có biết cô này không? À, ông này chứ. We definitely look alike. But you have the wrong person. Really? Then you won't mind if I pass this along to the newspaper. All right. All right. Is this about money, as you said in Trong hình là ông chứ là ai nữa mà còn xạo xạo. What kind of sum are we talking about? I've never written a single word to you. Bribery, not my style. So, that letter, it wasn't from you. Well, it appears that more and more people in the city are finding out about your despicable hobby. À, ông này bị tống tiền hay gì? Ông có cái lá thư tống tiền nào cơ? Very soon they will squeeze you. It's in your best interest to cooperate. Fine. I suppose now we have a nice long talk. Do you drink, Mr.
Sherlock Holmes. And I do not. Shame. All the best discussions are accompanied by a glass of whiskey. But out of respect for you, I won't drink either. Respect? That's an unusual word in your mouth, Mr. Where are my manners? My name is Thomas Norton, a British envoy in Cordona on a military mission. So, where do we start? Nó hỏi ông có biết Mercurio không đã? Đó là một cái việc chính mình đang cần tìm. Boniface Mercurio. Does the name mean anything to you? He's an artist, right? The one responsible for the painting that compromises you. I found him dead in his room. Oh, that is bad. Wait, you don't think that I have anything to do with this? You had motive to kill him. Maybe I did, but listen. I know how this looks, but murder? That's on another level. I had thoughts that this Mercutio... Mercurio. Well, Mercurio. him, yes, I thought he could have been the blackmailer. But I was too afraid to make any hasty decisions. There were plenty of ways to fail by making a move, so I chose to wait. To see what he would do next. You have to believe me. I don't believe people, I believe evidence. Then look at the evidence. Nào, không có chứng cứ ngoại phạm không? Ai đang tống tiền ông vậy? You mentioned blackmail. Tell me about it. All right. A couple of days ago, I received an anonymous letter. It said that in the art gallery at Caravansary there exists a painting that incriminates me. The blackmailer made it clear that if there is a painting, then a photograph exists too. And I should be wary of what it might do to my reputation. What does the blackmailer want from you? Money, of course. What else do such people want? Needless to say, I don't remember anyone taking photographs at the party. Up until the last moment, I hoped he was bluffing. But he wasn't, as you've just proven to me. Show me the letter. I burnt it as soon as I read it. I've left enough evidence. There's no need for any more. Đã có chuyện gì xảy ra tại bữa tiệc? Chấm hỏi. So, let's return to the beginning. What happened at the party? I vaguely remember that night. As usual at such parties, you meet people, you talk with them, they invite you to spend some time alone with them. What can I say? I got myself mixed up with the wrong company, and somebody must have mixed some psychoactive substance in my drink. After that, it's all blurry. I completely lost my sanity. I made a terrible mistake which I regret deeply. You don't say. Do refugee girls often appear on the menu at those types of parties? It's rather rare. So you didn't attend the party to engage in an exotic experience involving a vulnerable woman unable to accuse you of assault. I would never have planned such a terrible thing. What happened was just bad circumstance. Ông đã cố ăn cắp bức tranh hay sao? The painting that depicted you in the image of the devil was stolen by a mercenary. Did you have anything to do with it? I might be a rotten person, sir, but hiring criminals for illicit purposes is not in my daily schedule. And buying the painting in an attempt to hide the crime, is that on your daily schedule? What would you do in my situation? I would never put myself in such a situation. You're young. I could never have imagined myself in my current position, yet here I am in front of you. We all make mistakes, Mr. Holmes, and I'm no exception. Mr. Holmes, I've built my entire career on hard work and uncompromising dedication to the crown. I made a mistake, but I'm not a villain from some cheap adventure fiction. By putting me behind bars, you will benefit precisely no one. Rotting in prison is the least you deserve, but I have a better idea. You will make amends and help the ones you hurt. Giờ mình chọn giúp những người giúp những người tị nạn hả? Use your connections to help patriate the refugees, find them decent homes, give them jobs. Giúp những người tị nạn giúp được nhiều người, giúp Nele giúp được con người. And my decision. Yes, all right, I can do that. So, will you give me the photograph now? That's not all. Giúp Nele nữa. Deserves the very utmost of what you can do. Help the girl? I can't risk the press paying extra attention to her. I will do anything except that. I need to think this all through. Don't do anything foolish in the meantime. What makes you think you can decide what's best for these people? Ok, tổng hợp lại dữ liệu xem mình có gì mới nào.
Nói cái tóm tắt về công ty trách nhiệm hữu hạn Benedotti hồi nãy đã search được ấy. Và có địa chỉ luôn. Và có chân dung của ông nội này, ông đặc phái viên người Anh. Và lời khai của ổng. Rồi, cung điền ký ức chúng ta cái gì mới nè. Đặc phái viên muốn che giấu bằng chứng bởi vì cái bức hình đó sẽ hủy hoại sự nghiệp của ông ta. Sự quan tâm của đặc phái viên đối với bức ảnh rất thực tế. Nếu lấy được nó thì không gì có thể đe dọa đến danh tiếng của ông ta nữa. Ok. Rồi bây giờ chúng ta cần đi tới địa chỉ này. Phía đông nam, đường Baza giao với lại đường Roman Caladio. Đông nam Baza đây. Baza giao với đường Roman ở đây luôn gì? Such is the arrogance of British imperialism. I take your point. Trời ơi, cây gì có trái trên đây nữa vậy? Roman Road đó là giao với lại đường Baza. Ở đây không? Quẹo trái thì phải hả? Quẹo trái chỗ nào trời? Bây giờ không lẽ tôi đi lục từng nhà đây. Nhà này có vẻ theo không phải. Bảo là gần với lại giao lộ Roman Road thôi gì. Nằm trên đường Baza. Là ở ngoài đường kia rồi. Đường Baza là đường này. Phải nhà này không? À, hình như nó nè. It seems they're not expecting guests. Trụ sở chính của Bedanotti này nhưng mà không có người ở nhà. Could you help me? Oh, I'm sorry, but that's beyond my knowledge. Hình như là nó mình phải đi ra phía sau nhà hay sao ấy. Đi cổng trước không được thì ta đi cổng sau. Ồ, vẫn còn nữa này. Những người chịu đựng chế độ, tất cả những người tị nạn đều là nạn nhân của chế độ. Tình hình của họ cần phải và có thể thay đổi được. Và chúng ta ra được cái gì? Một cái suy luận lớn.
Công lý tàn nhẫn, hay là ít điều ác để có những điều tốt đẹp hơn? Phải đưa ra công lý thôi chứ làm sao nữa, chứ làm sao mà đánh đổi để đổi lấy sự giúp đỡ cho những cái người tị nạn với lại Nelly được. Đưa bức ảnh cho vô gheo để ông ấy công khai mọi thứ. Rồi. Không thể thỏa hiệp với lại cái ác được. These workers don't look like your average Cordona folk. They're refugees. That's our way in, Sherry. Dạ. Có thằng đứng canh nữa. Hey, yo, this is private property. You Uh-huh. lost something. Gặp ông Bedanotti. I'm here to discuss business with Mr. Bernadotti. I tried the front door, but... Mr. Bernadotti isn't seeing anyone. You have 3 seconds to walk away or you'll never walk again. Capito? It's in Mr. Bernadotti's best interest to... 1. Capito. Listen, the man hết rồi. Bernadotti sent up... So... À, đấm trước. Bụp. Mày hả con? Try to resolve this peacefully. Rượu lành, rượu thưởng không uống, muốn rượu phạt của mày. Ôi! Trời đấy. No more crime for you until Một next thằng. month. Don't cry, you'll live. Ba thằng. Too simple. The snuff's ready. Còn 3 viên nữa. Ui, thằng này có giáp. I couldn't miss the party. Take a rest. Give him the pepper snuff. Chả hiểu sao bắn cái đèn đó nó lại vậy. Ấy da. I'm coming. Thằng kia không có điểm yếu à? Đấy, có sắp hết thời gian rồi. Bụp. Ok. No more crime. The snuff's ready. Nữa. Ui, nhiễm dao. Time to knock this guy out. I will end you. Ấy da. Too simple. Give him the pepper snuff. The snuff's ready. Nhanh nhanh nhanh. No more crime for you and... Give him the pepper snuff. Vẫn còn cái đấy. Ui, gì vậy? What the hell? You can overcome the brute now. Too simple. The snuff's ready. Wow. Đóng vết. Chục thằng. Cái tình huống này cải trang cho nó cũng không cho vào. Phải đánh nhau xịn.
Đáng đâu vậy trời. Sherry, look. This seems familiar. Ôi, có người trốn trong đây nè. No, sir. Don't hurt me. Trời, ông này sưu tầm đồ cổ hay gì? Like you didn't harm the folks on An the way amazing here. piece of culture. I imagine many collectors and museums would be interested in having it. Và không biết là có ăn cắp từ viện bảo tàng ra hay không. Ví dụ gì đây? Rồi toàn đồ trong viện bảo tàng không nhỉ? Đây có phải là những cái thứ ăn cắp từ phòng tranh không? Masks, traditional for the Chokwe people of Central Africa. Mặt nạ của những cái người dân tộc ở châu Phi. A century old at least. Đồ cổ nhất một thế kỷ. A Dogon statue from West Bức Africa. tượng của người Dogon phía Tây châu Phi. Ở trên này có dòng chữ. VH Grindley Flow Blue Tableware. This is what lies behind the facade of Bernadotte Company Limited. Cái hết. Don't come any Oh. closer. One step and I'll shred you to pieces. Ai đây? Không ai tìm được xác ông đâu. Keep standing in my way and no one will ever see you again. Righto. Yes. Yep. Well, excuse me, sir. I think I hear. I've got to. It's better I leave. Whoa. Oh, wow. That was as if somebody put my words in your mouth. Tôi còn kiểm mấy cái phòng xung quanh nữa. Mà đi được không? À, cái này là đi ra ngoài. Ok, cửa này không đi được. Cửa này cũng thế. Và xung quanh đây cũng không có gì. Có một nhà kho liền kề với tòa nhà văn phòng. Nhập lậu cổ vật. Nhiều đồ vật nghệ thuật cổ xưa được lưu trữ trong nhà kho của công ty trách nhiệm hữu hạn Bernadotte. Các cổ vật hầu hết có nguồn gốc từ châu Phi. Tác phẩm điêu khắc của nền văn hóa Dogon châu Phi mô tả con người ở dạng đơn giản gần như hình học. Mặt nạ hình bầu dục kéo dài văn hóa châu Phi có thể đại diện cho cả vẻ đẹp của nữ tính và cái chết. Rồi. Logistics. Không đi được. Cái gì đây? Liên quan đến khí cầu Zeppelin. Phòng này cũng không đi được. Như vậy là chỉ còn một đường. Phòng này hả? Còn này chắc đi ra ngoài. Please don't shoot me. I have a family. Thư mời đến trận bóng. Spare me. Ok, trong đây là phòng kế toán. Cái gì đây? I suppose it's Mr. Bernadotte with our fine governor. Bernadotte ở bên trái bên phải. Các ông bên trái. Ở bên trái nhìn có vẻ sang. Nhìn có vẻ giàu có hơn. Codona 1875. 1875 was taken a few years back. John, how many people in Cordona have a photograph with the governor, do you think?
You definitely. This is it. This is where all the magic happens. Đây hả, tránh ra. Electricity để tránh ra. This is it. This is where all the magic happens. Tránh ra sao ta mở cửa? Theo, đóng cửa. So, you've Okay. got through all the guards just to talk to me. Then come here, and we shall talk. Bức ảnh của một cô bé. Biết phải họ hàng không? Đây thì nhìn không thấy, không rõ mặt lắm. Một bộ sưu tập sách cũng khá khá. Chắc nói chuyện với lão này được rồi. Ở bên này Dottie đây chứ gì? Whenever you're ready. I'd hate to intrude. Quan sát lão trước rồi. Cổ áo. Hình xăm băng đảng. À, hình này ba vạch, khác với những kẻ khác. Chùm mà. Tay. Thô ráp không ngần ngại làm những việc bẩn thỉu. Súng luôn à. Súng ngắn và bao da, máu lạnh. Đây đeo nhẫn hả? Để kết hôn. Và vùng da bị tổn thương, bị bệnh viêm da Pelara. Tên chùm tội phạm độc ác. Chắc vậy chứ còn gì nữa. Bad news. The thug you sent to the refugee camp only succeeded in stabbing himself. His next and final journey will be to the morgue. Hold your horses. Who the hell are you? Sherlock Holmes. And you are Niccolo Bernadotti, a smuggler, kidnapper, and notorious cutthroat, among other things. Few men would dare waltz into my office and address me like that. You are either overconfident or unintelligent. This is private property. Give me one reason why I should not shoot you on the spot. I am sure my friends at the station would call it self-defense. Rao hỏi cung ổng nè. Hỏi hết. Mr. Bernadotti, do you know the name Boniface Mercurio? I do not. Mercurio was a local artist. Recently, a man broke into his apartment, ransacked the place, and killed him. The thief was looking for something. You are testing my patience, boy. In a moment, the connection will reveal itself. Ông lại nói người của ông đã chết ở trại rồi. As I said, your man was found dead in the refugee camp. He was there to kidnap a woman, but the other refugees người á. intervened to try and save her. The ensuing scuffle resulted in the man's accidental suicide. He sported the same tattoo as your men in this building. In fact, it also bears a resemblance to the one on your neck. Care to explain what business your man had with this woman? You have no idea what you are talking about. I can assure you this was no kidnapping. The refugees in the camp are on edge. What happened there is a tragic accident, one I am not responsible for. For what reason was your man there if not to abduct her? Why would I answer? You are yet to justify your presence in the slightest. Tôi đang điều tra một vụ cướp này. I was hired privately to investigate the recent theft of a painting from an art gallery. My investigation led me to a man from your organization and thus to you, Mr. Bernadotti. That is quite a stretch. Why would I need to steal a painting when I could buy anyone I wanted? So this painting is why you broke into my office. So many words, so little action.
When you barged into my office, Mr. Holmes, I got the impression you wanted to talk business. Now I see you had come just to talk. Tell me exactly what you want, or get out. It was necessary groundwork for what comes next. I have enough evidence to conclude that the gallery thief, the artist's killer, and the dead man in the camp are all the same person. Your time is almost up, Mr. Holmes. Before you draw your gun, there is one final detail I am yet to mention. The young woman your man was tasked to collect from the refugee camp had been defiled at a perverse masquerade party. That violation was captured in a photograph by Boniface Mercurio and used as a reference for his painting. The photo shows the attacker's face. Finally. That's why you're here, Mr. Holmes. You have the photograph. It is what your man was after when he broke into Mercurio's apartment, and it is what you're after too, isn't it, Mr. Bernadotte? You have the photograph with you. How much do you want for it? I am not naive enough to carry it with me, but I am yet to decide what I shall do with it. I know the man in the photo is a British envoy. What interest do you have in his downfall? I must admit, I'm rather impressed by how comprehensively you have pursued this matter. And so, you deserve the honest answer. My business dealings are often arduous in their bureaucracy. A man in his position, willing to look the other way, could ease my work significantly. In return, I will make sure no one looks his way either. A favor for a favor. Also known as blackmail, the modus operandi of any true professional. It was not originally my idea. Mercurio set things in motion, extorting the envoy for the most trivial of ends. Money. In response, the envoy hired my man to retrieve the painting and the photograph, eliminating Mercurio's leverage. I only learned the whole story after the artist was killed in his home. And rather than extricate yourself, instead you took over Mercurio's venture. It fell into my lap. As a businessman, I simply seized the opportunity. Now, how much do you want for the image? Thế là hóa ra ông này thông đồng với lại ông đặc phái viên. Để ăn cắp bức tranh hả? Phải hết I đã. cannot help but appreciate the collection of smuggled artifacts in your storeroom. You have rather diversified your business. Oh, high and mighty of you, Mr. Holmes. Not all smuggling is immoral. I pay generous rates to developing cultures and spread their culture to eager buyers. And furthermore, I supply many immigrants with a taste of home. A very convenient way of thinking. I have traveled wildly, Mr. Holmes. I've seen people in far-flung lands for whom my services are a lifeline. Without them, they would starve. The tax on cargo is often so absurd that it would be more profitable to simply sink your ship than dock it in the harbor. And trust me, I am speaking from experience. Tại sao ông lại cần cô gái? Why did you send your man to remove the woman from the camp? Without a photograph, her testimony was the next best thing. Securing her was in everyone's interest. Xử luôn cả nhân chứng lẫn vật chứng. Disappear. I thought the girl was safer with us. I did not anticipate what would happen at the camp. Còn những người tị nạn ở nhà kho của ông thì sao? I saw refugees from the camp at your warehouse. They work for you. I have made certain arrangements with City Hall and the police. Thanks to me, refugees can work and be paid. It's a pathway to freedom. And how much do you save by capitalizing on their cheap labor? I have heard no complaints. They seem happy just to get out of that slum. Ok. Chỉ có một phương án lựa chọn thôi, đó là nếu mà tôi đưa ông bức ảnh. Why should I give you the photograph? Just name your price. What if my price were not money? You claim to have connections, Mr. Bernadotte. Perhaps you could improve conditions for the refugees. Give them a chance for a better life. I do have connections, Mr. Holmes, but help the whole camp? You are asking too much. I could, however, make arrangements for one person. The woman who was violated will have her own home outside the camp, solely for her and her child. She will no longer be a refugee, but a princess. That I can guarantee. Is that really possible?
It will be neither fast nor easy, but I can do it. She deserves it, don't you agree? And as for her abuser, he will serve me as much as he deserves. So, in your plan, everybody will be given their due. Especially you, Mr. Bernadotte. Seems like a fair deal, no? I doubt anyone could offer you better. Simply give me the photograph, and the world becomes a better place. I give you my word. Manh mối mới cho cung điện ký ức. Rồi. Chúng ta có gì nè? Lời đề nghị của Bernadotte. Hứa sẽ cho người phụ nữ bị xâm hại một căn nhà nếu tôi đưa bức ảnh cho ông ta. Cái này gom vô với nhau. Ra được cái gì nữa? Nạn nhân của vụ bạo hành. Nella đã bị xâm hại và xém nữa đã bị bắt cóc. Trước tiên tôi phải đảm bảo rằng cô ấy và em bé được an toàn. Người chịu đựng chế độ, tất cả những người tị nạn đều là nạn nhân của chế độ. Tình hình của họ cần phải và có thể thay đổi được. Cái bên trái là chọn giúp đỡ một người, bên phải là chắc là chọn giúp đỡ nhiều người thôi. Đặc phái viên không thể nhận được sự tin cậy cũng như không thể tha thứ cho những gì ông ta đã làm. Sự sỉ nhục và tẩy chay từ những người dân Corona đang phẫn nộ là điều ít ra ông ta đáng phải nhận. Đưa bức ảnh cho Vogel để ông ấy công khai mọi thứ. Giờ chỉ có nói chuyện thôi hả? Cũng phải đưa ổng bức ảnh hả? I am positive our deal will benefit everyone. Này hả? I am positive our deal will benefit everyone. I am positive our deal will benefit everyone. Thế thì bây giờ mình phải đi đưa bức ảnh cho công lý, thực hiện công lý, phải đưa cho Vogel. Mà cái ông này ở đâu cơ này? Đi ra ngoài đã. The front door's now open, sir. You can leave through it if you want to. Cái nhà ông họa sĩ á. Cảnh sát nhà ông họa sĩ hôm bữa để đâu quên rồi. Chạy tìm nạn. Những cái bảo tàng nó nằm ở đây.
Đây, bảo tàng đây. Mr. Holmes, you've returned. Have you uncovered anything new about the theft? Nè, đưa ảnh cho ông này. I've brought Tại vì news lúc mà tôi from suy the luận á, tôi đã Washington chọn là đưa ảnh cho ông này rồi, cho nên là mình phải ra tới đây mình đưa cho ông này mới Don't đúng. shoot the messenger. Tên trộm thì bị chết rồi. I located the thief, but found him Tay chân ảnh cũng lành toát thôi. He was tight-lipped about the painting too. Huh, he's dead. How very droll, Mr. Holmes. One presumes you were not responsible. It was an accident at the refugee Giải camp. quyết vậy là êm He thấm à. impaled himself on his own knife. Life is nothing if not cruel and capricious. I tracked down Boniface Mercurio. I presume he wasn't delighted about the situation. He was not having a good day on account of his murder. Killed in his own flat by the same person that stole his painting. Oh, sweet Mercurio, perishing in the pursuit of his art. How apt. I will miss his exceptional sense of humor. What about the stolen painting? Have you located it? Đây, đưa ông bức I ảnh found the này. source of Mercurio's artistic inspiration. A photograph. What troubled me was that the sexual act captured was non-consensual. She was violated? Dear God, how despicable. Her abuser was in fact the British envoy. Mercurio took a picture of him committing the atrocity and then used it as artistic inspiration. I had no idea a mere break-in would eventually expose such barbarity. Tôi đã không tìm thấy được bức tranh. Vừa nói tôi tìm thấy bức tranh là giờ đã không tìm thấy. Unfortunately, I could not locate the missing painting. Oh, Mr. Holmes, such disappointing news. Not even a shred of information? The slightest lead? I'm afraid the case has gone cold. I suppose if you were unable to find it, no one else could. What a pity. Oh, but I can tell. You learned something else, didn't you? Mr. Vogel, I want you to make everything Đưa vụ này ra ánh public, sáng. including the photograph. À, cái bức ảnh khác, bức tranh khác. Bức tranh thì không tìm được. Còn bức ảnh thì đưa cho ông. Mr. Holmes, loyal to your own truth till the end. Yes, I'm acquainted with the staff of the Chronicle. The story is sensational and will surely draw attention to the gallery. But you must be aware that exposing the scandal will further hurt the victim. Does that not bother you? No matter what one does, the truth tends to come out, as well it should. I won't be the one to stand in its way. Though it's only your subjective truth being exposed. Not that I'm judging. It's perfectly reasonable for everyone to have their own views. When you called me, you knew exactly what you would get. Oh, but I'm not like you, Mr. Holmes. I cannot be sure of anything. Regardless, I must thank you, for art's sake. Well, now that we've resolved all of our outstanding matters, I have a gift for you. I took the liberty of having it delivered to Stonewood Manor. I am told it belonged to your mother. Là cái gì vậy? And what exactly have you sent me? Frankly, I'm not sure how to answer that. I trust you'll know. Previously, you mentioned there may have been more to my mother's passing than consumption. It appears you were right. Oh dear, I'd hoped to be wrong. She was unstable, mentally unwell. She required sustained specialized treatment, but her madness persisted. I knew that Violet had disappeared from the public eye, but had no idea of her suffering. I cannot imagine what you're feeling. I'm fine. Rồi, dự án mà bức tranh bị đánh cắp Mr. Vogel. ở đây là I'm kết thúc rồi. curious to see what you have procured. Chúng ta sẽ quay trở lại với lại vụ án của mẹ của Sherlock Holmes, bà Violet. Tin mẫu tử. Ông này ông gửi một món quà tới nhà của mình, một cái thứ từng thuộc về gia đình tôi. Nó đã được chuyển đến trước cửa trang viên của tôi. Ok. Game này đúng là đi nguyên một cái thành phố luôn. Căng. Nhưng đâu phải ở đây.
Mr. Sherlock Holmes, I presume. Correct. With whom do I have the pleasure? Emilio Estero, happy to make your acquaintance. I am here on behalf of Mycroft, your brother. He's on his way to Cordona. In the meantime, he requests your assistance with a sensitive matter. My orders are to provide you with the details. I'm all You have ear. my attention, Mr. Estebo. Mark Ridley, the son of General Arthur Ridley, is being blackmailed. Suffice to say, the compromising material is of a delicate nature. The matter is of no small importance to the Crown, especially given the status quo on Cordona. Thế thì hỏi về hiện trạng chưa coi. What about the status quo? The Ottoman population holds a certain animosity towards the colonial rule. It's been this way since we took over the island. General Ridley made concessions with their leaders, but I'm afraid we are still teetering on the edge of open hostility. Tôi cần phải làm gì? What does Mycroft want me to do? Retrieve the blackmail material? No, sir, nothing of the sort. Mark Ridley is meeting the blackmailer atop the old city bridge tower. You shall observe from a distance, then establish the blackmailer's identity. Do not attempt to arrest him. We'll handle it from there. Saving the best for yourself? Fine. There's a cafe just over the bridge that provides a good vantage point. Please report to me when you are done. I'll be waiting for you here, and remember, discretion is of the essence. Những cái ông này cũng giao cho nhiệm vụ của mình vụ án nên là side quest. Ok. Tôi sẽ cứ tập trung vô cái nhiệm vụ chính của mình đã. Ôi, con voi giờ cất trong đây luôn rồi. Quà gì đây, mở ra coi nào. Wow, gì vậy? It's a bizarre object, and yet Người cá à? familiar. Người cá hả? Mermaid. Nhìn thấy cái người cá này cái bắt đầu mình thấy được một cái ký ức khác. Did you just remember something? Yes. A room full of curiosities and artifacts. I think I can find it in the manor. Sherlock. So, you continue to pursue the imaginary. I had hoped you might have got all this out of your system by now. Mycroft. Ồ, anh trai đó nè, What Mycroft. are you doing here? Get out of my house. It's my house, actually. I've come to bring you back. I have no interest in returning, let alone with you. I know you lied about Mother all these years, claiming she was merely ill, but she was unstable. She never had tuberculosis. She was not recuperating, but mentally deteriorating, and you never once thought to tell me. How dare you? I shall not indulge this petulant tantrum. You can just tire yourself out and then slink back to London with your tail between your legs. Just tell me everything. I'm an adult now. Show me the basic courtesy of an explanation. You know I will find out eventually. The goal was stability, and that's what you got. The right thing for everyone was to try and move on from her passing. The consequences of one's actions determines what is right or wrong. Yes, exactly. The ends justify the means. After leaving Cordona, Sherlock, you had a normal childhood. In London, I was able to support you, guide you, shape you into a fine and productive young man. You have so much potential, so much to offer society. But that's not the end. Now I found the truth, and it has shattered everything I knew about her, about you, and about myself. I feel unstable because of you. Your actions were not justified. Lying never is. Oh, grow up, Sherlock. It was a white lie which has as much use in the realm of the interpersonal as the international. It is time you come to accept that some things are bigger than yourself. Oh, you are full of it. You like to pretend you care about the big picture, but it's just an ego trip. You like knowing more than others. You like greasing palms and rubbing shoulders with the rich and powerful. You like having eyes and ears everywhere. The fact it helps the nation is incidental, because all you care about is yourself. It's true. I have agents everywhere, including Cordona.
If you weren't so damn stubborn, you'd realize that means I'm only here for you. Lão này giống mafia mà. Ký ức rời rạc. Tôi thoáng nhớ thấy một ký ức khác. Tôi nhớ mình đã xem xét những chiếc xương to và nhợt nhạt. Nhớ hình ảnh phản chiếu của kính lúp và giọng nói của mẹ tôi. Có một căn phòng đầy cổ vật và những thứ đồ kỳ lạ. Nó phải ở đâu đó ở trên tầng trệt của dinh thự, gần một bức tranh khá quen thuộc. Trở lại vào phòng, vào nhà kiểm tra nữa. I remember returning home with a pair of perfect sticks. We wanted to bên turn trái them này into đúng không? training swords. Oh, that's right. We stood there, frozen, staring at something huge in the main hall. Tầng trệt thì chỉ có dưới đây thôi. Có vẫn là tầng trệt, kiểu gì đó lại lên trên kia không chừng. Tôi nghi ngờ bản dịch. Trên tầng trệt. Trên tầng trệt là tầng trệt cộng một lầu á hả? Như là cái bức tranh này. Phải. Phòng này phòng của Sherlock Holmes rồi. Another one. There must be something important behind it. I can feel it. Hay là mình phải dò theo cái này ta? Ở đây nó có cái gì vậy? Ha. Phụ nữ bí ẩn đuôi cá. Wow. Impossible. It must have been something else. Bức xương, xương sao lại người cá? Khô ráo, bộ xương đá gì mà. Oh, of course, that mortifying Yeah. hoax presently taking up space in our front yard. Well, fine. Your memory's better than mine. But I'm sure we started examining it immediately. And someone else was around too. Nè, có thằng bé đứng xung quanh rồi, có cái gì nữa? Có một người phụ nữ trong gia đình mẹ. She asked what I thought of the artifact. You were really concentrating and holding something in your hand. Cầm cái kính lúp. I inspected it with a magnifying glass and was able to confirm it was made of two different skeletons. The mermaid was a fake. And so it was time to smash the thing. Your mother took a hammer and... Slow down, John. Ôi That's ôi, not ôi, what ôi. happened. I remember other people joined us. Đâu có, mẹ mình đâu có bạo lực vậy. Phát hiện ra đồ giả và The workers took the đặt cái bức artifact tượng and này hả? placed it into the cabinet of curiosities. Chở vô phòng It became kia. part of Mother's collection of fakes. She always said that the truth lies in the details. This mermaid helped me to learn that. Cái phòng này vô được chưa? Ủa, chưa vô được luôn. Hay là vô phòng này? Ah yes. Oh my yeah. mother's studio. Trời ơi, ban đầu thì không vô luôn đi. And this was her Vợ mới cho collection vô. of curiosities. I never saw the point. What does it matter if some artifact One of the most is real ridiculous or not? fakes I ever saw. It still Its exists. owner insisted it was a polar bear. He thought the white paint on the brown fur wasn't noticeable. Gấu. Ấm áp. I remember this Man. cozy blanket. It was perfect for... Wigwam! Oh, that was a joy to build them. Imagining ourselves as wayfarers on the other side of the world.
The so-called mummy of a Persian princess. The Ướp của công defrauders chúa did Ba the Tư. work, but missed one small detail. It's the mummy of a man. Có một chi tiết nhỏ, đó là chi tiết của xác của người đàn ông. Mà dám bịa là công chúa Ba Tư. Mà sao cái này nó trắng lên vậy ta? À đây, là những cái màu vàng chấm lên, những cái có thể tương tác được. Mother said this was among the hunting trophies of a Scottish viscount. So he tried to persuade everyone that his forest was inhabited by these beasts. The full plate armor of Sir Robert Saunford. I was told my father won it in a wager. Armor is armor, but look at his sword. Oh, how badly I wanted to wield the blade. Ý khen gì xóa đây. Maybe you take it instead of your pistol. Bằng tốt nghiệp bị rách. Một tấm bằng tốt nghiệp rách nát được tìm thấy trong căn buồng hiếu kỳ. Ai đó đã cố tình xé nó thành nhiều mảnh. Khi được ghép và dịch lại thì nó có nội dung như sau. Thay mặt Hội đồng Quản trị Đại học Geneva, Thụy Sĩ, chúng tôi, hiệu trưởng của trường đại học, thông báo rằng ông Otto Richter đã trải qua các bài kiểm tra theo yêu cầu của luật pháp và các quy định, trao cho ông ấy bằng tiến sĩ y khoa với các quyền và đặc quyền kèm theo. It was deliberately torn. Wonder why Chuyện someone would do that. Super. An impressive number of bookmarks. Someone was rather obsessed with this subject. The Tulpa, Studies in Tibetan Mentalism. Ghi chú cá nhân của Otto Richter. Bà Holmes là một bệnh nhân đáng được quan tâm và là một đối tượng thí nghiệm lý tưởng để thử một số giả thuyết của tôi. Tôi sẽ liên tục cố dìm bà ấy vào cảnh đau thương khiến bà ấy mắc bệnh tâm thần. Tôi có lòng tin là việc hồi tưởng lại khoảnh khắc đó có thể giúp tâm trí bà ấy có cơ hội đón nhận những gì đã xảy ra, chấp nhận nó và tự chữa trị một cách hiệu quả. Tôi tự tin vào giả thuyết của mình và chỉ cần chứng minh điều đó thôi. Thêm nữa, thật tình cờ khi được ở gần đại gia đình Holmes, hẳn là tôi có thể kiểm tra được tính di truyền của các đặc điểm tâm lý như năng lực và sự rối loạn chức năng của cơ thể. Rõ ràng là tất cả các thành viên trong gia đình đều có trí thông minh cao hiếm có. Có vẻ như tình trạng của người mẹ đã bắt đầu ảnh hưởng đến tâm trí của cậu út Sherlock. Mặc dù tôi không thể tiến hành kiểm tra y tế thích hợp do sự bảo bọc của cậu con trai lớn quá chặt chẽ, nhưng hình như cậu bé đang bị ảo giác liên tục khi tự tưởng tượng ra một người bạn tên là John. What the hell? John là tự xạo ra. Ông Thư. Thư từ em trai của Otto, anh trai yêu dấu. Em nghe nói anh mới đến Cordona nhỉ? Anh có đến gặp em không? Em nhớ những buổi trò chuyện đêm khuya của chúng ta quá. Dù chúng ta chẳng bao giờ đồng quan điểm cả. Cordona có một phòng trưng bày nghệ thuật mới rất tuyệt. Thứ năm tuần nào em cũng ghé. Gặp em ở đó nhé. Ồ, và đừng tìm kiếm cái tên Klaus. Em đã bỏ cái tên đó rồi. Mũ chiến binh. And this one was brought from a German museum. They claimed it belonged to Vikings. Nonsense, of course. Vikings never had horns on their helmets. Đây, còn nữa. Đây. Look, it's Roger. Thôi chứ gì. This jolly old man's well preserved. Even looks refreshed. I doubt he drew much interest at the auction. That's for the best. I'd be upset if he fell into the wrong hands. Ôi, phải mẹ đâu. Kinh thế. Hay vậy chứ. This photo caused a lot of fuss. My mother spent some time to prove it was a fake. Giả. 1852, Bingley, West Yorkshire. 852.
Đây có gì nữa này? 0/5 luôn. Thưa anh Holmes, xin hãy nhận lời cảm ơn sâu sắc vì dạo trước đã giúp đỡ chuyện riêng của tôi. Tôi rùng mình nghĩ đến nếu không có con mắt tinh tường và đầu óc nhạy bén của anh thì mọi chuyện sẽ ra sao. Giả sử có chuyện gì thì anh cứ yên tâm là sẽ có một người bạn vô cùng biết ơn anh để mà giúp đỡ. Thẩm phán danh dự McDougall. So many calling cards. Mycroft liked to keep useful people at hand. Danh thiếp. Calling card. Name card. Chứ là gọi là calling card trong persona. Nó cũng gọi là calling card. Sir Luciano J. Placido. Reliable and driven. I recognize Mycroft's handwriting. Chữ viết tay của ông anh. Carefully opened. Dated 24th of April 1869. Giấy triệu tập của tòa án. Anh Mycroft Holmes. Tòa thị chính Cordone viết thư này để thông báo với anh rằng phiên tòa xét xử tiến sĩ Otto Richter về cái chết của bà Violet Holmes đã được giao cho thẩm phán danh dự McDougall. Đơn xin xét xử kín của anh đã được chấp nhận. Theo đây, anh được thông báo rằng là bên công tố đã gọi anh làm nhân chứng chính trong phiên tòa xét xử tiến sĩ Richter. Anh phải có mặt tại tòa án hình sự Cordone vào những ngày được liệt kê ở trang sau. Hôm nay bị gọi đi triệu tập nữa à. Còn cái gì không nhỏ hả? Ngăn kéo. This drawer was always closed. Only Mycroft knew how to open it. I remember we tried to break it open and spy on him, but alas, had no success. Maybe today's the day. Oh, Sherry. I'm starting to remember something. Này nữa này. Oh, I remember these. We used them to spar together until Mycroft found Hitler. out and forbade us from using real weapons. Nhiều đồ để xem gớm. Another fake Holy Grail. Its owner claimed to be the heir of King Arthur. Scarcely believable. He also insisted a deadly rabbit was hunting him. Watkinson và Holmes Chapter One. Phải trưởng. Watkinson and Holman, Chapter One, by Wallace D. Oram. Oh, Mycroft. He always acts so serious, but then reads tripe like this. John, if I remember correctly, you couldn't put this book down. Như có gì mới á. Bác sĩ tâm thần đáng ngờ. Mycroft không thích phương pháp của tiến sĩ Otto và không tin tưởng ông ta. Chà, có nhiều thứ để tìm hết. Cho anh hỏi liệu chúng tôi có thể mở khóa ngăn kéo Mycroft cho căn buồng đầy hiếu kỳ được không? Khóa bằng cách nào? Gì đây? Sáng sớm tiếng bước chân. The memory comes back. We snuck about watching him. Cái này phải soi gì đây? Closed Wow. the drawer and went to the hall. We were like two shadows crawling behind him.
Thế rồi có mở được không? Ông này ông đi tới ông mở thôi. À, chìa khóa trong phòng của ông. Đi theo cái đường này chứ gì. Theo trên lầu. The painting on the wall was slightly in tilt. He stopped and straightened it. Nhưng mà thật ra là giấu cái gì bên trong cái gì. Hay là ông còn đi vô đây nữa. Đây, giấu trong lò sưởi. Then he threw some logs into the fire and sat in his armchair to read. It's as boring now as it was then. I'm sorry, Sherry, but I think that's it. Wait, John, we never use the fireplace in the mornings. What if... Đúng rồi, đâu có bao giờ dùng lò sưởi vào buổi sáng. Dùng vào buổi tối thôi, nó giấu A cái bit gì of đây. juniper in the fireplace created a soothing atmosphere. It's the little Khi things. nè. I think Dạ. this is what we're looking for. Chìa khóa mở ngăn kéo. Cô. We made it. So what's there? Không, trên bàn có chén rượu. Single malt whiskey, Mycroft's favorite. Gifted by Queen Victoria herself. Ồ, do chính tay nữ hoàng tặng. Một nửa chai rượu single malt whisky hảo hạng, thức uống yêu thích của Mycroft. Chúng tôi tìm thấy nó trong ngăn kéo bị khóa ở bàn làm việc trong căn buồng hiếu kỳ, giữa một đống tài liệu quan trọng. Đáng chú ý là có vẻ như chai whisky là món quà do chính nữ hoàng Victoria tặng. Dossiers on the most influential people on Cordona. Mycroft always had a habit of building files on everyone he met. Và một cái lá thư à. Otto Richter. This one is rather thick. Mycroft can be truly dogged in his research. Otto Richter năm nay 45 tuổi, sinh ra trong một gia đình danh giá ở Bern, Thụy Sĩ. Chưa lập gia đình, không có người thừa kế. Là bác sĩ y khoa tốt nghiệp đại học Geneva, Thụy Sĩ. Lễ tốt nghiệp bị hoãn lại 1 năm do một vụ bê bối nhỏ liên quan tới một trong những vị trí của ông ta. Cha mẹ chết vì bệnh tả năm 1863, gia đình chỉ còn lại người em cùng người cha khác mẹ Klaus 35 tuổi. Hiện tại không rõ tung tích của Klaus Richter, lần cuối cùng nhìn thấy là ở Cordona. Vào tay điều tra có gì mới chưa? I used this ladder to look at the top shelf, right? On the day of Mother's breakdown upstairs. Right you are, Sherry. Một cái cổ vật lớn ở đây. Noise. I can't recall of exactly what, and we didn't have a great view from behind the statue. The books and papers from the table somehow ended up on the floor. Now it's coming to the surface. I feel it. À, bây giờ bắt đầu có thể là diễn cảnh lại nè. Rồi, nằm xuống đi không? Xem ở đây đã xảy ra chuyện gì.
đó làm gì treo lên bàn vậy, cắt giày vậy. Hai đứa này núp núp làm cái gì vậy? No. Này thì có vẻ đúng, mà hai cái này chắc sai. Đâu phải. Tổng cộng là có 3 cái dữ kiện thôi nhỉ. Ok, vậy là đúng rồi nè. Xác nhận. Come on, Sherry. Let's go outside. Wait. Did you hear that? Come here, Sherry. You call this progress? Charlatan, amateur. I'm not letting you anywhere near my mother again. So there was a quarrel between them. Rồi, tổng hợp lại sự kiện mà nhớ lại được là mọi chuyện xảy ra ngay sau sự cố trong phòng của bà Violet vào ngày 9 tháng 4. Terry quyết định chơi với cổ vật trong căn buồng hiếu kỳ. Và tất nhiên chúng tôi cũng đã đi cùng cậu ấy. Kết quả là chúng tôi vô tình trở thành nhân chứng cho cuộc tranh cãi giữa Mycroft và Otto Richter. Anh trai của Sherlock rất tức giận. Anh ấy chắc chắn tiến sĩ Richter đã làm điều gì đó đáng ngờ với mẹ của họ. Và điều đó đã phản tác dụng. Anh ấy gọi Otto là lang băm. Chắc là mình phải đi tìm Otto rồi. I heard a noise in the hall. Let's check it out. Có tiếng động gì bên ngoài. Mother said this was among the hunting trophies of a Scottish Viscount. Sherry, look. We've got a parcel here. Cậu Holmes thân mến, tôi đang đợi cậu tại biệt thự Cosmanchus trên College đối diện với tu viện Cordone ở Bắc Grand Saray. Đến ngay lập tức nhé, điều gì cũng phải đến đấy, mãi là bạn Vivi. Tái bút tôi đã gửi cho cậu trang phục thích hợp với nơi này để tránh rắc rối không cần thiết, hy vọng nó vừa với cậu. Vogel, cái tay họa sĩ à. An invitation that comes with a mask. Vụ án mới, cù non hiến tế. Nhưng mình phải thay đồ xem. What? Còn bộ này á. Xong rồi hình như là phải đeo mặt nạ nữa. What? Trời ơi. Nó kêu mình phải tới đâu nữa ta? Cù non hiến tế. Đây. Mở vụ án mới. Biệt thự Cus Manchester trên Scotland NLN đối diện với tu viện Cordone ở phía bắc Grand Saray. Grand Saray đây, phía bắc Grand Saray. Bắc Grand Saray. Tu viện đây. Thì đối diện đi chứ chắc nằm đây rồi chứ còn như nào. Đối diện có thể là bên đây. Đây, chỗ này. Rồi, tôi sẽ tên lên qua đây. Tiếp, tu viện lớn thế. Tu viện là 4 mặt luôn, đối diện là chỗ nào? Đi thẳng, và phải, và phải.
Biệt thự này chứ gì. Nó bảo là nằm trên đường Cosero LN này nè. Như vậy là nó là cái biệt thự này. Đồ, em mở cửa luôn, vô. Đây, biệt thự này là đó. Có một hội kính thì về biệt thự Manchios. Ai cũng phải đeo mặt nạ với lại bận bộ đồng phục nữa. Ghê không? Phía trước có tiếp tân cầm nến kìa. Ông ở giữa thì thiếu cây nến. Don't take it personally, sir. But I know nothing about this. Welcome, sir. Enjoy the evening, sir. There is still plenty of time before the grand finale. Ôi trời ơi, tiệc tùng thác loạn gì trong đây vậy? Đu. Đánh đàn piano bịt mắt. Trời ơi, tiệc tùng thác loạn gì nè. Ôi trời ơi. What is this? Má ơi, vô phải đọc bàn tên nào rồi. Tại sao phải để đèn màu tím? Can you help me gather information about Cordona's elite? Chuyện như em này là được. You have such pretty hands. What can you do with them? Wanna go somewhere more private? Trời ơi, muốn. Hôm nay là có gì bên đâu anh? Wow. Trời ơi, đang thắt lại trong đây à? Friend, I wasn't sure you'd come. Đi. Đang vui mà, đuổi mẹ em đi đâu? Berna, I see you are not yourself. The more time you spend here in Cordona, the more I feel it my duty to bring you into our world and show you all we have to offer. And what is on offer today? Pleasure, indulgence, relief, and relaxation. You've earned some time for yourself, have you not? Those who know me would say I'm incapable of it. Nonsense. I refuse to believe there is anyone permitted to know Sherlock Holmes. You may be right. Then free yourself from inhibition and expectation. The night is young, and so are the guests. You should try to enjoy both. It's not healthy for handsome men to spend every night alone, and certainly not in a house filled with such melancholic memories. I must admit, my travels have proven more taxing than expected. I'm less confident in my life and myself. Time of relaxation seems a distant dream. So can I tempt you with a physical aid to your moral consolations? There's wine, of course, something to smoke, or perhaps an artificial paradise? Yes, something more spiritual, a potentiator to sharpen the mind. A 7% solution of, well, that'd be telling, but you must try it. My mind is my most valuable asset, and a finely tuned instrument. I will not risk impeding its function. My ultimate duty is to provide the world with truth, and I do that perfectly well as is. Duty? You've never cared about that before. Of course I do. Exposing a lie, revealing a fact, that is a moral responsibility. That's not morality. Morals are what happens afterwards when truth collides with consequence. Do you ever follow up on cases you solved? Do you ever see what happened next, visit the victims, ensure justice is served in the courts? And how do you choose where to direct your attention? Are there not deserving causes to which your brilliance could be applied but isn't? You ascribe me more power than I possess. I have a narrow skill set and work within that mandate. What occurs afterward is irrelevant.
With every action or inaction, you place a finger on the scales of morality. Many in the city would see you as abdicating your responsibility. I haven't. Not me, of course. Morality is subjective, just like truth. There is little to be gained from indulging in it, and far better things to indulge in. Now I must insist on easing any burdens I've placed upon your shoulders. Show yourself a kindness, and try this rather delectable concoction. Tôi sẽ lấy nó để nghiên cứu. If this solution truly does assist with thinking, then well, perhaps it would be puerile to overlook an opportunity to study it. I'll take it with me. Yes, Sherlock. Very good. And now, our evening begins in earnest. I just remembered. I'm sorry, Sherlock. My mind's delightfully impaired. Please take this key. It opens the altar room, past the library. Pardon? Altar room? What now, Werner? Go quickly and find our Fabio. Only you can make him talk. I'll join you in a minute. Ok, cho mình chìa khóa. John bảo tôi tìm thông tin mà anh ấy có thể dùng để viết một bài báo vạch trần với thượng đô địa phương. Hình như cái này làm cũng được, không làm cũng chả sao. Chìa khóa phòng hiến tế biệt thự Matthias. Phòng đó ở đâu? My goodness, Sherlock. They made a blood fountain. No, John, it's Curtains definitely do not not blood, guarantee just wine. privacy. And you still need a crack, despite being ethereal. Cái gì đấy? Ồ, trong đây lại có một nạn nhân nữa sao? Ôi trời ơi. What? My God. Was he here this whole time? Ở ngoài đang tiệc tùng, ông nội này đang trong đây bị đâm mà không ai biết gì hết à. Trong phòng hiến tế. Cái gì vậy trời? Phòng này thiết kế kiểu gì vậy? The herbs here are Salvia divinorum. They have a slight hallucinogenic effect to emphasize the ceremony. This elaborate box must be for the ritual dagger. This oil has a slight aroma of flowers and olive. The ointment smells mouse-like. I presume it is an aphrodisiac prepared from a Spanish fly. Một con dao cắm vô tim. Đầu tiên là bị đánh vô đầu trước. A blunt force trauma may have suffered an internal hemorrhage. Căm hình con bướm mà. Này phải này mới thấy được. Ôi dồi, hình gì đây? Hình xăm che giấu dấu vết nô lệ. Wow. This golden handle has a bloodstain on it. The dagger is heavy and sharp, but lacks balance. This worm-like sigil has been drawn with his own blood. Vết thương. The wound is deep. A precise strike reached the heart. Đập chí mạng vào tim. Gì nữa không nhờ? John này là tưởng tượng của Holmes à? Đúng rồi, chắc tưởng tượng. Thường là chân tay hoặc ngón tay. The victim has clenched the fabric so firmly in his fist that it's nigh impossible to remove it. He died right here. Chết tại đây á. Ôi, nói chuyện với lão này được nè. Werner, care to explain what is going on here? On nights like these, it's not unusual for some attendees to get a little exuberant. It's part of the appeal. Unfortunately, it appears things have gotten out of hand. Yes, some are more prone to bend the rules of morality. That's murder. I doubt there's anything left to bend.
Why did you not tell me immediately? We were chatting about trivial matters for some time. If I'm completely honest, Sherlock, I've consumed a rather potent cocktail of substances. My attention slips and drifts. But I'm glad I thought to call for you. You sent me a disguise. Oh dear, did I? Well, since I found the body, Mr. Manchios has agreed that you can investigate the matter. I promise my mind will behave itself going forward. All right. And pull yourself together, Werner. Hỏi cung với ông này à. What is it about these nights that you were so eager to share with me? Well, they're not always in the evenings, but they are in the shadows. People gather to test their boundaries in a safe and consensual atmosphere. Often with more stains than your typical crime scene. But that is the point. Who are we to judge? I suppose that's fair. What about today, then? Was anything different? Well, I was invited as a special guest. It was supposed to be a time of both divine and carnal pleasures. A scratch for every unconventional itch. I imagine you're reeling from your shattered expectations. On the contrary, there is still spectacle, stimulation, and release, merely in a different form. I like to let life entertain me. Or death. Ông Manchios lại. Mr. Manchios is the owner of the manor, yes? And the host of Cordona's most memorable parties. He promises even the ugliest guest a partner for the night. And for the ones with more unconventional tastes, Mr. Manchios provides other services. What a caring person. You cannot begin to imagine. Sao ông tìm thấy cái xác? How did you discover the body? In between guzzles of alcohol? I was set to perform in a fecundity rite with Fabio, and came to inquire further. It was a staged ritual where he was to play the principle of life. And the rehearsal was unsuccessful? Huh. Who knows? I found him alone on the altar, his blood dripping to the floor. And then? Then I called Mr. Manchios. He was panicking, so I told him about you. We left the room and locked the door. Then we were... Filling time? Waiting for you was stressful. We indulged in some simple comforts. Overindulged, perhaps. Anh có biết nạn nhân không? Were you well acquainted with Fabio, the victim? Everyone knew Fabio, or wanted to. His beauty was the talk of the island. Too handsome to go unnoticed. Nạn nhân là một người đẹp trai. Magnetic. Fat wallets fought for the privilege of having him. He offered the pleasures of performance, and more. Kể tôi nghe về nghi lễ. What about the fertility ritual? There was something about Fabio being a principle of life. Fabio was supposed to portray the beauty of life's origin. Flowers, oil. Not this travesty that seems straight out of the Inquisition. So this ritual is not the fertility rite. What was it meant to look like? It begins with a woman lying naked in a flower bed on the altar. She represents Gaia, the earth. As I cover her in oils, we chant for the principle. As our calls reach a climax, Fabio enters and copulates with her. After he finishes, I stab her with a dagger. That part's just pretend, of course. But the intercourse is not? I did not expect you to be such a prude. Are you a virgin? It is nothing to be ashamed of, but it would explain the color of your cheeks. The fertility rite marks the start of our festivities. The principle of life is beautiful, intimate, essential. It must not be stopped. Yet it appears that someone did stop it. What about the naked woman? Can you tell me anything about her? Oh yes, Matista. She's one of Fabio's compatriots and a performer too. I haven't seen her today, actually. Căn phòng có mở không? When you discovered the body, was the door open? No, it was locked. Oh, that reminds me. It's a minor detail, but the first time I came to speak to Fabio, I left without entering, having been unable to open the door. You didn't have the key? No, I had it. Don't look at me like that. I was mostly sober. I suspect there was a key in the other side of the door, blocking the lock. That detail may very well be major, Werner. Well done. So you returned later only to find the lock was not blocked? Correct. After an hour had passed, I tried again and was able to unlock the door. That's when I discovered poor, handsome Fabio. Thế đã báo cảnh sát chưa? The police remain unaware of this tragic event?
Some of them may be hiding behind their masks. They conceal many things. But we didn't want the authorities to create more problems. Besides, after a few cocktails, their incompetence will have soared to new heights. How do you know I even want the case? I promised you relaxation. If there's one thing I know about you, Sherlock, it's that nothing soothes you more than a good mystery. Alright. Phù non hiến tế. Một thanh niên đẹp trai tên là Fabio bị chết trên tế đàn, bị dao đâm vào tim. Trên ngực Fabio có một con dao dùng cho nghi lễ bằng vàng, ký hiệu trên bụng và các biểu tượng được vẽ bằng máu trên tường. Đã bị sát hại trong một nghi lễ giết người. Một tay điều tra thì chúng ta có những cái này. Người biểu diễn thứ hai được thuê ở trình diễn trong buổi lễ là Fabio, chính là bạn cặp của anh ta Mafista, đi tìm cô gái này nữa và lấy được lời khai của ông họa sĩ Okel. Con dao găm là hung khí. Khóa. Chìa khóa phòng hiến tế. Không có sự kháng cự ở đây. Là người quen với Fabio làm. Có thể là bị đánh thuốc mê xong rồi bị giết trên bàn hiến tế nhỉ. Thế thì bây giờ mình phải đây điều tra những khu xung quanh đã. Nhưng mà chắc là để bữa sau mình sẽ lại khám phá tiếp nha. Còn hôm nay thì tôi tạm nghỉ tại đây vậy. Rất cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye mọi người.